Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin được giới thiệu với các bạn sản phẩm loa Soundbar Panasonic, model là SC-HTB18. Thì vừa rồi mình cũng đã mở hộp sản phẩm. Bên trong hộp sản phẩm thì gồm thiết bị loa Soundbar HTBT18, gồm một giải loa thanh, một cục súp siêu trầm. Thì sau đây mình sẽ đi vào cận cảnh về cái thiết kế của cái giải thanh Soundbar. Như các bạn nhìn thấy thì tất cả tông màu của HTB18 đều là tông màu đen. Cái thiết kế của thanh Soundbar này là dạng mặt trước này hơi cong một chút. Ở cái mặt bề mặt trước của loa thì sẽ gồm một cái lớp nỉ bảo vệ. Ở bên trong đây thì sẽ gồm các khu vực, đây những khu vực chấm chấm, hay khu vực phát loa, đây hai khu vực phát loa. Lớp nỉ bọc này ở đằng sau là sẽ có một lớp hợp kim nữa, vì vậy là về cái phần bảo vệ loa thì bên trong rất là chắc chắn. Ở khu vực trung tâm này thì sẽ gồm các nút điều hướng. Đây là dạng phím cứng như là power và tắt nguồn. Đây là tăng giảm âm lượng. Đây là nút tùy chọn các chế độ. Ví dụ các bạn kết nối loa với TV, với đầu DVD hoặc Bluetooth, các bạn có thể tùy chọn các chế độ ở đây. Và đây là nút tùy chọn chế độ Bluetooth nhanh. Có nghĩa là các bạn sẽ bấm vào nút này là sẽ về chế độ Bluetooth nhanh. Còn đây là khu vực đèn tín hiệu. Thì chút nữa mình sẽ mở loa lên thì các bạn sẽ thấy được về cái khu vực của đèn tín hiệu này sau. Loa rất là chắc chắn và rất là nặng. Ở mặt sau này thì đây là gồm bộ phận tem nhà sản xuất, đế để loa, khu vực dây nguồn kết nối. Ở khu vực bên trong đây thì sẽ gồm khu vực kết nối cổng quang digital. Đây là cổng quang, khu vực kết nối. Còn đây là khu vực kết nối cổng AUX trắng và đỏ. Như các bạn nhìn thấy ở đằng sau các thiết bị TV hay thiết bị đầu DVD hay hoặc là âm ly sẽ gồm có những cái dây AUX màu đỏ và trắng này, thì chúng ta có thể kết nối dây đỏ trắng truyền thống này. Còn đây là khu vực kết nối dây nguồn của cục super siêu trầm. Đây mình xin giới thiệu luôn, đây là dây kết nối của cục super siêu trầm. Dây cũng sẽ rất là dài nha, rất là nhỏ và gọn gàng. Đây con đẩy các bạn sẽ kết nối vào đây. Đó. Thế là chúng ta kết nối dây nguồn của cục super siêu trầm vào loa Soundbar. Và sau đây thì mình sẽ đi vào cận cảnh thiết bị là super siêu trầm. Thì cái super siêu trầm của HTB18 thì sẽ gồm mặt đẩy trầm là mặt ngang, đây mặt đẩy trầm đây. Ở mặt đẩy trầm này thì sẽ có một cái lớp nỉ cũng bảo vệ cái mặt đẩy trầm. Thiết kế thì đây là những cái lớp vân dạng gỗ rất là cao cấp, chống bám vân tay. Ở mặt trước này thì được làm bóng hơn. Đây các bạn nhìn, mặt trước được làm bóng hơn, rất là đẹp, logo Panasonic. Còn cái khu vực đây là khu vực đẩy hơi, khu vực đẩy hơi ra phía trước. Thiết kế của cục super HTB18 này rất là gọn gàng. Đây là mặt sau. Với cái công suất của loa HTB18 là 120W. Và loa có thể kết nối được khi các bạn tải app của Panasonic đây. App của Panasonic ở trên App Store hoặc là Google Play. Các bạn có thể tải về dùng app. Nhưng mà chúng ta sẽ thường dùng các kết nối truyền thống như là Bluetooth sẽ là tiện nhất để khi sử dụng loa. Hoặc các bạn dùng các kết nối có dây với TV để xuất âm thanh từ TV ra. Đây là bộ điều khiển. Chút nữa mình sẽ review loa, mình sẽ hướng dẫn về cái bộ điều khiển này.
Bên trong sẽ gồm những cái sách hướng dẫn sử dụng và có phiếu đăng ký bảo hành. Đây là phiếu đăng ký bảo hành của loa. Mình sẽ để gọn. Sau đây mình sẽ kết nối loa với nguồn điện và mình sẽ test thử một vài đoạn nhạc các bạn trải nghiệm. Chúng ta có thể bật mở ở trên điều khiển này, mình sẽ sử dụng hoàn toàn trên điều khiển. Đó, vừa rồi mình đã mở cái power nguồn lên. Thì đây các bạn nhìn đèn tín hiệu đang khu vực Bluetooth, có nghĩa là loa sẽ về chế độ Bluetooth. Trên điều khiển đây chúng ta cũng có thể tùy chọn các chế độ nha, ví dụ TV này, DVD, Bluetooth. Ok, mình sẽ chọn về chế độ Bluetooth. Còn đây là hai cái chế độ nghe khác nhau. Mình xin được giới thiệu đây. Surround đây, bật tắt này, mở này. Đây là Clear Voice này, tắt này, mở này. Ở hai cái chế độ này có nghĩa là cái chế độ Surround này là cái chế độ của cụm từ viết tắt DTS, Digital Theater System, có nghĩa là cái công nghệ âm thanh kỹ thuật số. Đây là một cái công nghệ âm thanh kỹ thuật số mà được giải mã hàng đầu trong cái công nghệ âm thanh surround kỹ thuật số. Nó cũng giống như là body digital ấy, có nghĩa là nó nén ở một cái chế độ mã hóa, thì các bạn có thể trải nghiệm được nhiều cái định dạng âm thanh mới nhất bây giờ. Đó. Còn về cái chế độ Clear Voice đây, cái chế độ Clear Voice đây là cái chế độ về một cái công nghệ đặc biệt, nó nhằm nâng cao cái chất lượng âm thanh khi các bạn trải nghiệm. Có nghĩa là cái công nghệ âm thanh này nó sẽ tự động nhận dạng cái dòng nhạc mà đang phát, hoặc là khi các bạn xem phim, các bạn chơi game hoặc các bạn nghe nhạc, thì là loa nó sẽ phát theo cái phù hợp theo cái hoàn cảnh, có nghĩa là sẽ phù hợp theo cái dòng nhạc, hoặc là khi các bạn trải nghiệm xem phim thì nó sẽ phù hợp hơn với cái cách mình thưởng thức. Đó, thì mình đã giới thiệu qua về những cái chế độ kết nối này cũng như một số cái công nghệ của loa. Thì sau đây mình sẽ kết nối loa với chiếc iPad của mình qua Bluetooth để mình phát nhạc. Các bạn sẽ vào iPad hoặc điện thoại. Thì đây màn định đây mình tắt đi, mở Bluetooth lên. Đây HTB18 mình sẽ chọn kết nối, đã kết nối, ok. Sau đây mình sẽ phát thử. Đầu tiên mình sẽ phát thử một chút về cái hiệu ứng khi các bạn xem phim nhé, để các bạn trải nghiệm cái chất lượng âm thanh vòng của loa.
Sau đây mình sẽ phát thử chút một đoạn nhạc đi dây. Ok, đây là cái phần tăng giảm âm lượng của loa. Còn đây là cái chế độ chúng ta có thể tăng giảm cái âm lượng của super siêu trầm. Ví dụ đây các bạn tăng và đây là giảm âm siêu trầm. Ok, như vậy là cái điều khiển của loa cũng rất đơn giản và rất dễ sử dụng. Vừa rồi thì các bạn cũng trải nghiệm qua về cái chất lượng âm thanh của HTB18. Thì các bạn cảm nhận và đánh giá xem cái chất lượng thế nào nha. Còn như mình thì mình thấy rằng là cái chất lượng của loa HTB18 rất là tốt. Đặc biệt là cái âm trầm. Các bạn cảm nhận âm trầm rất là ấm, rất là mạnh, rất là chắc chắn luôn. Các bạn muốn trải nghiệm được qua chất lượng âm thanh mà khi review này thì các bạn hãy vui lòng đeo tai phone vào để trải nghiệm nha. Còn các bạn trải nghiệm qua điện thoại hoặc laptop thì sẽ không thể nào thể hiện được cái âm siêu trầm của loa. Sản phẩm loa Panasonic SC-HTB18 hiện đang được bên mình bán và phân phối với một mức giá rất là tốt so với thị trường nha. Sản phẩm được bảo hành chính hãng 1 năm. Bên mình sẽ giao hàng và thanh toán tận nơi khi các bạn nhận hàng. Để đặt hàng rất đơn giản, các bạn chỉ cần liên hệ với bên mình qua hotline Facebook, Zalo. Số điện thoại là 0977 254 396. Bên mình sẽ giao hàng và thanh toán tận nơi. Các bạn vui lòng đăng ký subscribe kênh YouTube của bên mình để tiếp tục nhận được những cái sản phẩm tiếp theo. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn qua các sản phẩm lần sau. Xin chào.